Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò bông nha. Một cách làm mới, bánh bò bông xốp nè, hay còn gọi là bánh bông lan hấp. Vừa đơn giản vừa ngon, bánh thì nở đều, từ trên xuống dưới bánh xốp mềm, ngon lắm. Một công thức dễ dàng, ai cũng có thể làm là thành công ngay lần đầu luôn á. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này cho cả nhà thưởng thức nha. Mình chuẩn bị nguyên liệu. Đầu tiên là mình dùng 120g bột mì số 8 thì các bạn múc 12 muỗng canh. Bên đây là 80g đường, chút xíu muối, một muỗng cà phê vung, bột nở nha, baking powder. Thì ở công thức này mình không dùng men, mình dùng cái bột nở nè. Một hũ sữa chua giúp cho tạo cái độ ngon cho bánh á. Thêm cái trứng gà nữa, còn nếu các bạn không dùng trứng cũng được, bỏ qua nha. Rồi bây giờ cho cái trứng gà vô trong thau nè. Thì các bạn sẽ cho chanh ha, vài giọt chanh để khử cái mùi tanh của trứng. Khuấy cho nó tan đều ra. Rồi bây giờ cho muối vô nè. Rồi mình cũng cho đường vô luôn nè. Một hũ sữa chua 100g. Mình dùng cái loại sữa chua không có đường á, cái độ béo nó sẽ tăng lên, nó ngon hơn. Hoặc là các bạn dùng loại có đường cũng được, không sao. Rồi tiếp theo mình cho muỗng canh dầu ăn ha. Cũng khuấy đều lên. Khuấy cho cái hỗn hợp này nó tan đều ra ha. Nó tan cho kỹ. Xong rồi mình hãy cho bột vô. Cái bột mì số 8 á, thì giúp cho cái bánh nó bông xốp, nó mềm hơn cái loại bột mì đa dụng mà từ 9 cho đến 11.5. Thì các bạn dùng cái loại này nó sẽ ngon hơn cái loại đạm nó cao á. Rồi mình cho phần bột vô hết nè. Tiếp theo là bột nở, một muỗng cà phê vung hay là một muỗng canh lưng là được. Cứ trộn đều lên. Hỗn hợp này sẽ nó mịn và nó lỏng lỏng chứ nó không có quá đặc đâu. Các bạn cứ trộn từ từ nha. Còn nếu mà các bạn không có dùng trứng á, thì mình thay vào đây là 60g nước cốt dừa hoặc là sữa tươi ha. Giúp cho bột của mình nó lỏng hơn. Phần bột nó sẽ sệt sệt vậy là được nè. Rồi bây giờ sẽ đậy kín, mình để yên 15 phút cho nó nghỉ. Mình dùng những cái khuôn này. Khuôn này là khuôn silicon, khuôn chịu nhiệt á. Các bạn quét sơn lớp dầu nha. Mình quét phủ đều, không có cần phải hấp nóng trước đâu. Quét cho nó đều hết để cái bánh nó không có bị dính á. Rồi xong rồi quay trở lại phần bột. Mình để 15 phút. Bây giờ bột á, nó cũng mềm ra hơn rồi đó. Khuấy đều lên để cho những cái bọt á nó bể đi thì cái bánh nó mới mềm xốp được. Rồi cái gót đều vô những cái khuôn này ha. Khuôn á thì các bạn có khuôn nào mình dùng khuôn đó. Nhớ quét sơn lớp dầu. Khuôn này á thì nó không có dính cho nên không có cần hấp nóng. Và mình có bán khuôn luôn, khuôn làm bánh các loại. Thì mình để đường link sản phẩm ở phần mô tả, các bạn xem và mua ủng hộ mình nha. Cho đều vô hết rồi thì bắt lên trên bếp mình sẽ hấp bánh. Và trước khi hấp bánh thì các bạn bắt sẵn nồi nước sôi ha. Và bánh này thì mình hấp lửa lớn trong vòng 8 phút. Đúng 8 phút thì các bạn tắt bếp luôn. Rồi cái mình mở nắp ra từ từ. Bánh bông xốp, nở đều luôn nè. Nhìn hấp dẫn quá ha. Bề mặt thì láng bóng. Rồi lấy bánh ra, chờ cho nó nguội bớt một chút. Rồi cái mình lấy ra khỏi cái khuôn. Đây, cái bánh nhìn ngon quá nè, nó nở dung cao lên luôn. Còn nếu mà các bạn thích cho nó nứt cánh á, thì mình lấy chanh mình gạch chữ thập lên trên cái mặt bánh. Trước khi cho vô trong nồi hấp thì cái bánh nó sẽ bung cánh ra. Rồi mình thích cho nó bung cao lên để nó mịn hơn á, nhìn nó ngon hơn. Bánh nở đều nè, từ trên xuống dưới xốp đều ngon, không có bị chai. Cái bánh này là cái bột nó hơi ít cho nên là nó có cái lỗ ở giữa. Còn bánh mà các bạn múc bột cho nó cao lên á thì nó vung ra luôn. Con này thì ở giữa nó có cái lỗi cho nên là cái bánh nó sẽ vung lên. Còn các bạn dùng cái khuôn bằng á thì gót cho nó đầy cái miệng một chút nha, để cái bánh nó mới vung lên được. Bề mặt thì láng bóng nè, từ trên xuống dưới bánh xốp mềm đều luôn ha. Công thức này không cần nướng mà bánh vẫn thơm ngon giống như là mình nướng vậy đó. Thay vì nướng thì các bạn hấp cái độ ẩm của bánh nó sẽ mềm hơn, nó nhiều hơn.
Còn nếu mà thích nướng thì cũng cho vào trong lò các bạn, nướng 180 độ khoảng 20 phút là bánh sẽ chín, tùy theo cái khuôn nha. Bánh ngon quá nè, màu vàng tự nhiên từ trứng á. Có trứng vô thì cái bánh của mình nó tăng thêm cái độ xốp. Và công thức này mình không có dùng men nở, cho nên là mình để 15 phút thôi à, chỉ với bột nở. Và có thêm sữa chua nữa, cho nên là cái bánh nó thơm lắm. Mình ăn vào có cái độ ngọt dừa và nó thơm thoang thoảng cái mùi sữa chua. Vừa ngon vừa đơn giản thì mình chúc các bạn ngon miệng. Vui lòng đăng ký kênh để cập nhật các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.